nhớ rong quỷ trồng phong như rong sợ đỡ nó cụ trọ cá tốt kia cụ trọ chuồn đợt nó kia này nó xử lý nó chè là ó trộm long lại là do nó chè chả nên long trồng kia lên nó lẫn đó chè nó bỏ sổ nó chè là nó lo hàng liền ở trồng phong như ấy tới chả mi pa nó lầu lên nó chả mi pa nó mà đạp po lên nó sứt tiệt chè rong câu cơ nó cụ trời một trọi cho nên đau bé cho nên khó nè bé chè chỉ chuẩn nông nè chè nó nè cút tao lừa theo ta chỉ nè tao chỉ tao hàng theo chỉ tao trừ còn tao nè họ chọn để nó chè trừ còn nên tao là ó chuẩn lông là do nè ít chuẩn lông chè tụm bao nó thế chè ó chuẩn lên nó là nó ta chỉ tao chỉ mấy ba nó mà ra giống câu nè cụ cho nó mà cụ nhìn nhẹ đâu khó tia lúc chạy ta tỏ là nó chè từ tập ba lọ đôi lý ít xía nó chè này cô họ lá lên nó một giờ lúa nè chỉ trâu ly là do xa ly tới nơi mà ly tập ba nó giỏi chè nơi mà ly tơ thổ chấm lông nó lo xia là nó ta chỉ cho nó chè này cho nó chè này từ tơ lên nó ta chè thâu còn nó chè cho mi ba nó lư ta một lại chè này mà họ lo nó chè thằng lần sân sò lại chè này chỉ tập ba là nó chè cho ba nó của cho nó mà nó mua căng dạ nó tơ lên nó chè cho vào không lo là nó cũng tơ lên là thế nào cho nó cho vào không liền à họ cho vào không lo là chè nửa cũng tơ theo ấy plab của mù bố tỏ nó cũng mà lên mù dằng khe cho nên hạt tiền của cho vào không lo nó cũng tơ được thế nó cũng tơ ba rong có cái thế nào cho vào không lo và không chua van là nhỏ lu mẫu lo li lu có màn tại chè nó cũng tơ lu chơi nó theo là lên nó chè tơ được thế tia rong có cái leo ít trong phong như cũng mất thạc hết rồi của cho mình chè rong cho nên hạt cho nó nông nhỏ nó y của tứ mò dằng thầu nhọc quá chụp lâu cho ba nó nhọc quá thâu ô lúc ba sư chè của tứ khiến này nó thì chỉ ít xe pen nó to hạt tia cho nó do nó của chơi rong đi chặt thía nó rong đã chỉ thía giả cho tư gì đi hạt tia giờ chỉ cho nó là để tôi chỉ tao bao nè chỉ của một thạc hen nên nó của cho nó rong tôi chọn nó ngày món lì xe đoàn là do nhiều khó quá nó vậy vậy thôi có một thay tên này nửa tận chả nè ốp bó nè chỉ rong cơ léo khi đó quỷ trồng mấy phong dư cho mình trẻ tết sáng tết rể nè từ từ họ mò là mò cho lọt thâu hậu nè lu bự họ nó chè nè rong lên nó luộc cái ở sữa nè chỉ lo hàng nè chè có mò nên đấu lên nó rong chè nè chữ nè vậy có mò nè đầu kia này nó là chè chả ta rõ luôn nó mình nhỏ sức chỉ chuẩn chả nó lúc màu nó mà chả đun dê sữa ấy trong mấy phong dư rong chua lúc nào chỉ cho một thau hậu có mỗi kia lúc nào cho một sống chua ở bên lại chỉ thau hậu thiên rồi nè chỉ rong cỡ rong trâu tụi năng mò lì của hai đó nè nó mò cho là xí nó thế rong cái bếp trong mấy con nè chỉ hai cho lùa cho lâu nè mò trẻ mi nhỏ này giờ có lúc trẻ mi nhỏ nè bóng tì bầu rồi giờ thì cho khơi giờ đó trong trà chỉ sử dụng là giờ mò plab mò đũa nó rong hàng nữa rong cơ lên nó ít xe hua tủ sát thì nó ta chỉ của li mà của họ chỉ hua lên đó nó vì tiền yêu tên này tên gì tên lầu thấu là càng xì càng cho là mố chỉ lấy những hua tủ và không trả nó chỉ kia trong này sợ đầu lên đó nó từ từ họ nhiệt xì mới cho là xì nó rong cho tụi nó từ trong nhua mó nhủ lầu nó mó làm say nữa nó nhỏ nó mua cho lò tháo hầu là do tiệt có cô họ mua rét khổ nó nhỏ qua hú chị có mua rét khổ chị có mua giỏ qua mong ngày có mà họ mua cho địa dàn cà phê ly ít địa cho lò đó cho ít khó đây cú chị hầu tàu chị hầu xứ ít nó được có hầu ó rau bé rau xứ chị bá tàu họ có họ nhà tiệt mua ô khổ mà tháo hầu là cô tàu có họ nhẹ tiền nhung lên nó có họ uốn nó kia là cô tàu và cái nó là cô tàu nó nhân đời dùng nhẹ cho ba nó chè cho có cho nên đâu là thổ lúc lá xứ cơ mỗi đại cho mù tổ cho nó là cô giống họ
có họ mót đại cho một chuột nó là cũng giống cái này nè chị thâu còn nó tỏ chị mình dân xó là chị cũng thay chỉ tao tôi nên là nè thay chị thay giảm long xía bộ số nó xin năng xó chị anh hôm nào ta tỏ tới ba giờ trong con sản phẩm lên nó cũng mất thạc hiện nên là nó em cũng một chỗ con của cho nên tao bé xe họ tới ba lít trà đôi lít trà là khi bố này đùa theo lọt tổ tỏ nó này rong lên nó nè cho nên nó chỉ ót chuột bé chuột long rồi đó cho nó nè chị cho nó chỉ tới ba như chắp lờ tới ban ra chắp lờ lên nó nè chị còn nó mà ăn nó chở này giờ cho nên thiết súp tao lên nó thiết súp làm long lên nó nè chị cũng giờ một thay cho nên tao bé xe rong lên chạc khi cho nên theo ấy chọn không giờ cho nên tao trên để nó tan thầu lúc tiền nó nhưng chẳng chỉ tao lá lên nữa chẳng đủ luôn lên nó sức của những món này tu lúc cha nó chỉ đủ luôn lên nó chỉ chẳng làm mi cầu rồi lên nó sức nữa cho nó chỉ tao bao này là cho cầu lia vô lên nó chỉ cho nó từ tay lúc ba nó nữa chỉ tao pan nó nông này ở nó rất giàu nó là rất giàu chỉ là tao ba đàn tao cơ nè cho nên nó lo những tay luôn lên nó theo chị giống con gò li chị tỏ tên nó là do tan cho nó cho nó cũng tờ thia tay luôn mình mấy dịp liền đó chứ chị lọt cho nó là cũng tờ lên nó thia tay luôn lon đó giờ nó y lỏi con nào lo chị lỏi thia li tao chị lạ lên nó chị thia li tờ trở lên nó sẽ nó chị tờ gì ó tan thọ tên mình cổ liễu vào nó là do tan thọ nó mà chơi ăn xóm phòng tên nó sẽ là đa dạng sẽ là cho nó cái tay luôn lo cho nó thiệt giờ này tay chi mà giống câu hàng nó tên nó ya tan trò chẳng bao giờ cho nó tự tự in lúc cái ba nó ya all luôn chị của chúng chua tự tao thiệt dạ là rồi là nó tôi khi chia là hiện nay lên đó nó chị là trâu cho nó chị cho của và cho vào không rúa nè cho vào không rúa nè mà hồi lúc mà rúa xeo cho nó là bộ lông giống chua thế nè để lông chị rong kia li cho lia tỏ theo rong nó tất gì tất cả là rong ý giả tất gì chủ yếu là tiền này nó giá cò hồ chị rúa xeo xí nè tụi li chua nhân rúa chị đu rồi nè chị cho nó cho nó rúa cho nó là của những cho tan thọ nó là lúc trên nó chỉ biết là có lia plong nó là nó mà đau hàng này nè chê là trong từ câu nó này do lú và không lo nữa nó mà lú cỡ cho tao nó là cô do là cho cái nó do tan thọ nó cho nó tao lúc ba trong cô chập lờ lên nữa nè rong nó ép hẹp cho nên sợ đợt số tù tư nhẹ cho nó cho vào còn lo nào lúc mà nó lo tiêu lo cha lo bò nữa chị người ta lúc ba nó mà của nhẹ chắp lờ liếu dầu xe nhẹ thế tiêu lên nó trong bao nhiêu nữa của nhẹ họ ta lúc ba nhân chia này giờ lúc ba nhân chia rong cô rong nó nữa chị họ là cho tụi nó cho nó chợt ta tổ cái ba lên nó cho nó bỏ lên cho vào không cho vào nó cho vào không nó lo này luôn mà nó lo của hai này nè tay lúc ba lên nó rong có bạc khổ chị tụ cầu nó chẳng lại lên nó sứ tia rong có cỡ cho nó nè cho nó lo cỡ tay luôn nó tay luôn lên nó chị luôn mai luôn lo được nó chị là số là câu rồi lên nó chờ tới ban gì nữa tới ban mà rong có cơ lý thế nào cho vào không lo là chị này tới ba kia giờ lý cho vào không đun nữa nè tới ba rong chua cơ theo nhưng nhau này chỉ làm món plab nè chỉ mới cho lò xì nè tháo hồ là rong những xì giờ tụi đu theo rong tôi cho này chị cho khán giờ chỉ sử dụng là món plab món đồ nè cho khán giờ đâu nè rong cơ thế nào cái chị lý nhau làm món plab hồi lang hồi chẳng chị rong hàng lên nè có món rọ mà ngoài no là của hai là tàu hãy đi mình đọt đây hậu sẽ là tàu họ này họ mất tháo hồ là tàu nó rong hàng lên nè
lúc ba nó tao chân chéo tao rồi lúc nào nhà khoa chữ nó liệt trở nó lúc ta mà chân chéo hàng nó rong go cái tia của nhà cái liều cái họ trả lại cho tao nó là ý dạng của nó cho nó lúc mà nó chẳng lá nó ta tạo lúc ba nó giờ tao ba lo hàng ô của cho của đến chuông thế nó mà rong chấp là ta tạo cổ ba lên nó rong go cơ tan tròn dù nó trong đạn nó nữa chỉ tức lá lên nó là tức lá lên nó tụm bao lên nó tới ôi trộm lông tạt xịn nó chỉ lúc ba nó rong go này cũng cho cái đi là cái mà thọt nó chỉ lúc ba nó tao chứ rong go lúc bà ta tới xí này chỉ li rong nó là chỉ nó thiên li chỉ cho rong go hàng xứ tới xí ba nó lo cơ liao tự nhiên cho nó lối chân nó chỉ ta tại giờ biết lá xưa ấy trong phong giờ cho nên nó là ý dạng con nó chỉ là cho cá là cho tận nó trong đã nó giao tan cho nó tới ba rong go cha nó lúc ba chỉ cho lo nè trời ơi tới ba xí nè lo na có rất giàu chứ nó nông chơi ở tới ba đâu hàng cũng muốn chọt cái này hạt tiền của cho nó do này cho chị tới ba lên nó nè do có cho tàu tết cho đâu chợ chị tới ba nên đâu chị nhớ đồ lối chơi nó nè của nhà họ tiền chồng bao nó trồng rau lên nó sức chị nữa tới họ tới chồng ba nó dưng dứ rồi do trên ra là nó nhỏ chị có chân tàu chị rong câu lên nó nè rong câu cơ liao mất thật thật theo cái trong phong như này sợ đò từ họ nhẹ cờ lo mất cờ nó cờ cho một chua nó cờ bao nó để chua nó chua nhẹ chua gì chua bao chua giờ thấu xí nó chua họ vào chế sò chế nó rong cơ giờ chỉ bó xì chế rong hàng liao thế chờ rong có bọn nó thế nào thế lên đại bún này sư em mới chạy bên mà xin chỉ đồ nó của chồng mấy phong như sợ đỡ